Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagarjuna. Bây giờ chúng ta đang bắt đầu lớp thứ 5. Chúng ta sẽ bắt đầu lớp học này từ tiếng Sanskrit như chúng ta đã làm. Họ nói rằng, theo truyền thống, rằng khi các bạn trở thành một đấng giác ngộ, các bạn luôn nói tiếng Sanskrit và những người khác nghe được ngôn ngữ của riêng họ. Mọi người nghe được ngôn ngữ của riêng họ. Điều này cũng đã xảy ra với Chúa Giêsu, tôi nghĩ vậy. Nơi mọi người sẽ nghe được ngôn ngữ của riêng họ khi Ngài nói. Vì vậy, truyền thống là bao gồm một ít tiếng Sanskrit chỉ để đặt một hạt giống vào trong tâm thức của các bạn. Vậy nên, cả lớp học này sẽ xoay quanh câu hỏi về team và của team dấu nháy đơn S, tôi và của tôi. Tôi không biết nữa, khi tôi lớn lên, đã có bài hát này, tôi, của tôi, và nó khá quan trọng đối với lớp học này. Ý tưởng về tôi và của tôi, sự hiểu nhầm Michael là ai và những gì thuộc về Michael là nguồn gốc của mọi vấn đề. Đến cuối cùng, nó là nguồn gốc cho sự cạnh tranh quốc tế, sự cạnh tranh công ty, chiến tranh, mâu thuẫn cá nhân. Tất cả đều đến từ một sự hiểu nhầm về tôi là ai và những gì là của tôi, những gì thuộc về tôi. Và tất cả chúng ta đều đầu tư hết sức vào tôi, ngay cả với cái giá phải trả là việc phớt lờ những người khác. Và tất cả chúng ta đều làm điều đó. Tôi không nghĩ là sau cùng có bất kỳ ai có thể tuyên bố là thực sự quan tâm đến một người nào khác nhiều hơn chính họ. Vì vậy, theo bản chất, chúng ta là những người ích kỷ. Và đó không chính xác là vấn đề. Nhưng đó là một biểu hiện của một vấn đề sâu hơn. Rằng chúng ta không hiểu Michael là ai. Và những thứ gì thuộc về Michael. Và nếu chúng ta có thể sửa điều đó, thì sự ích kỷ sẽ tự động được sửa. Và sau đó sẽ có hòa bình trên thế giới. Vì vậy, Ngài Nagarjuna Arya Nagarjuna muốn bắt đầu với câu hỏi về tôi và của tôi. Và lần nữa, bản thân từ Arya là một từ tiếng Sanskrit. Nó đã bị Đức Quốc xã dùng sai để chỉ chủng tộc cao cấp hoặc cái gì đó tương tự. Đó là một từ tiếng Sanskrit cổ mà chính xác có nghĩa là một người nào đó đã nhận thức được tính không trực tiếp mà rất là hiếm. Có thể mỗi 500 năm một lần hay gì đó. Vì vậy, Arya Nagarjuna đôi khi Ngài chỉ được gọi là Arya, bởi vì tôi sẽ nói rằng Ngài là vị Arya nổi tiếng nhất mọi thời đại trong thế giới của chúng ta, trong lịch sử của chúng ta trong suốt vài nghìn năm qua. Ngài là người nổi bật như một Arya phi thường, vì vậy, đây là một số từ ngữ mà Ngài sẽ sử dụng. Rất nhiều trong lớp học này, và tôi đã nghĩ nó sẽ là may mắn cho chúng ta khi nghiên cứu cẩn thận tiếng Sanskrit. Khi các bạn nghiên cứu cẩn thận tiếng Sanskrit, nó được gọi là một ngôn ngữ sinh sản, có nghĩa là nó hoạt động theo những quy tắc nhất định, có 800 từ gốc. Nếu các bạn biết những từ gốc này, và các bạn biết những quy tắc, các bạn có thể nói tiếng Sanskrit và viết tiếng Sanskrit dù chưa từng nhìn thấy tiếng Sanskrit. Bởi vì những quy tắc này thì hoàn hảo. Nó là một sự hoàn hảo. Tiếng Sanskrit có nghĩa là ngôn ngữ hoàn hảo. Tiếng Sanskrita có nghĩa là ngôn ngữ hoàn hảo. Và nó có nghĩa là các bạn có thể đoán được toàn bộ ngôn ngữ chỉ từ 800 từ gốc này bởi vì nó hoàn hảo. Tất cả các hình thái là hoàn hảo. Vậy nên chúng ta sẽ nghiên cứu cẩn thận khi các bạn thảo luận các từ tiếng Sanskrit. Thật thú vị khi nhìn vào từ gốc. Thật thú vị khi nhìn thấy cách nó được tạo ra, cách các từ được tạo ra. Và sau đó tất cả các ngôn ngữ phương Tây, từ Iceland đến Iran, đều đến từ tiếng Sanskrit. Vì vậy, không kể các ngôn ngữ Semitic như tiếng Do Thái hoặc tiếng Ả Rập, không kể tiếng Trung Quốc, và tôi không biết nữa, tiếng Alaska, Navajo hay gì đó. Các ngôn ngữ còn lại trên thế giới đến trực tiếp từ tiếng Sanskrit, và tiếng Latin và tiếng Hy Lạp đã được bắt nguồn từ tiếng Sanskrit. Tiếng Anh về cơ bản được bắt nguồn từ tiếng Sanskrit. Vì vậy, khi các bạn muốn hiểu một từ tiếng Sanskrit, thật thú vị khi nhìn vào những từ cùng gốc. Từ cùng gốc có nghĩa là cho tôi một vài từ tiếng Anh mà đến từ gốc này, và tôi luôn nói với mọi người, nếu các bạn thực sự đã thích nó, các bạn có thể lấy tờ báo New York Times
Và đọc tiếng Sanskrit nó là một dạng bài tập thú vị. Các bạn có thể đọc toàn bộ trang tiếng Sanskrit mà nó đã đến từ. Vậy nên chúng ta hãy thử điều đó. Từ đầu tiên tôi muốn bao hàm là từ aham. Đó là aham. Và đó là từ tiếng Sanskrit cho từ mi, tôi, I, tôi và tiếng Tây Tạng là Nga. Nhân tiện tiếng Tây Tạng thì hoàn toàn nằm ngoài danh sách. Không có sự kết nối ngôn ngữ với bất kỳ ngôn ngữ nào trên thế giới. Có một truyền thống rằng nó đã đến từ ngoài không gian. Hoặc các đấng cao hơn. Về mặt ngôn ngữ nó đáng tin. Bởi vì không có một từ đơn nào có kết nối với bất kỳ ngôn ngữ nào khác. Nhưng dù sao, aham có nghĩa là mi, tôi, và nó là gốc của từ ego, cái tôi. H và những chữ G gần như có thể hoán đổi cho nhau. Và những chữ A thường trở thành chữ E trong tiếng Anh. Nếu từ ego, cái tôi đến từ aham, vậy nên nó có nghĩa là mi tôi trong tiếng Sanskrit. Có lẽ từ mi, tôi đến từ aham. Và rồi Nga, yaba trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là mama trong tiếng Sanskrit. Và mama có nghĩa là my của tôi. Vì vậy, aham có nghĩa là mi, tôi, và mama có nghĩa là my của tôi. Và điều đó sẽ rất quan trọng đối với chúng ta. Các bạn có thể thấy rõ ràng cách mà từ mi, tôi, và từ my của tôi là những từ cùng gốc mà đến từ từ mama. Sau đó, có một từ mới quan trọng được tạo thành từ cả hai từ này với gốc. Và gốc là KIR trong cách phát âm, có nghĩa là tạo ra một thứ gì đó. Và chúng ta có từ karma, nghiệp, đến từ đó. Bởi vì nghiệp tạo nên thế giới. Các từ cùng gốc trong tiếng Anh cho là cereal, ngũ cốc, mà là hạt được tạo ra bởi trái đất. C đã từng là K, và sau đó âm K đã thay đổi thành âm S. Sau ngày trước Shakespeare hay gì đó, rất nhiều chữ C đã trở thành giống như city, thành phố, đã thay đổi từ âm K sang âm S. Vì vậy, và create, tạo ra đến từ đó, với cùng chữ C. Vậy nên tôi muốn nói về Amakara và Mamakara, Ahamkara và Mamakara. Vậy nếu các bạn kết nối me tôi với Kara, nó making me tạo ra tôi. Các bạn đang chạy vòng quanh để tạo ra tôi. Và Mamakara có nghĩa là các bạn đang chạy vòng quanh để tạo ra my của tôi, mine của tôi. Vậy nên Ahamkara có nghĩa là making me tạo ra tôi. Và Mamakara có nghĩa là making mine tạo ra của tôi. Và đó là một ý tưởng quan trọng để suy nghĩ về rằng các bạn đang chạy vòng quanh thế giới. Các bạn đang định nghĩa tôi và các bạn đang định nghĩa của tôi. Và cách các bạn làm điều đó quá cẩu thả, gây ra rất nhiều xung đột trên thế giới. Mọi người bắt đầu bất đồng về việc của ai là của tôi và cái nào không phải là của tôi. Đúng chứ? Chữ M trong aham thay đổi thành N trước K. Vì vậy, các bạn sẽ không nói ahamkara. Các bạn sẽ nói ahankara. Hãy thử đi. Ahankara. Và chữ A dài đó là A thay vì A. Vậy nên ahamkara, ahamkara. Hãy nói ahamkara. Tiếp đó mamakara thì dễ dàng. Mamakara. Được rồi. Bản dịch chính xác thực sự là ngang dìn và nga yezin. Nga zin có nghĩa là chấp trước vào tôi. Và sau đó nga yin ba zin có nghĩa là chấp trước vào của tôi. Vậy đây là hai cảm xúc mà tất cả chúng ta đều có. Đó là gốc rễ của mọi vấn đề trên thế giới này. Nếu mọi người có thể loại bỏ ahamkara này và mamakara này, thì thế giới sẽ là một nơi tuyệt đẹp. Các bạn gọi một thế giới tuyệt đẹp trong tiếng Sanskrit là gì? Mandala. Và từ tiếng Tây Ban Nha, mando, đến từ cùng một gốc, có nghĩa là thế giới. Nó thực sự có nghĩa là một disc, cái đĩa. Đó là một câu chuyện dài. Nhưng một thế giới hoàn hảo, một mundo hoàn hảo là mandala. Có một số tôi thích đi nhà thờ.
Tôi thích đi đến các đạo tràng. Tôi đã dành 10 năm để đến một đạo tràng, nơi họ dạy triết học Hindu. Và tôi đã từng đến đó và lắng nghe. Và tôi nhớ lại rằng họ đã có một Ahamkara trong trường phái Sankhya. Nên đây là một trong những trường phái quan trọng nhất của đạo Hindu. Có lẽ trường phái chính của các trường phái yoga truyền thống cổ xưa là Sankhya. Họ có ý tưởng này về Ahamkara mà các bạn thấy đấy. Đạo Phật đã thịnh hành ở Ấn Độ trong 1.000 năm và sau đó nó đã lụi tàn dần. Nó đã suy yếu và sau đó nó đã trở lại một lần nữa. Và khi đạo Phật đã sụp đổ, rất nhiều từ ngữ đã bị vay mượn bởi các truyền thống khác. Và sau đó chúng đã mang một số nghĩa thực sự kỳ lạ. Vì vậy, từ Ahamkara này là một ví dụ hay. Chấp trước vào tôi và chấp trước vào của tôi. Tôi sẽ cung cấp cho các bạn định nghĩa từ Internet mà luôn là một nguồn đáng tin cậy. Ahamkara là một hình thái bí ẩn và mạnh mẽ của sự thay đổi hình dạng những người ban điều ước mà xuất hiện lần đầu tiên trong hệ mặt trời sau khi du khách đã đến. Vì vậy, những ý tưởng rất cơ bản, quan trọng, đẹp đẽ, quý giá này về tôi là ai? Chúng đã hoàn toàn gây lo lắng ở Ấn Độ. Vậy, lý do tôi đang nói điều đó không phải để chỉ trích các truyền thống khác, mà để khuyến khích các bạn nên cẩn thận. Khi các bạn bị thu hút với một truyền thống, thì hãy cố gắng đào sâu vào nó, hãy cố gắng nhìn vào nó. Hãy cố gắng tìm hiểu nó một cách cẩn thận. Hãy cố gắng tìm xem liệu nó có đáng tin không. Và truyền thống mà chúng tôi đang dạy ngày hôm nay là 2.000 năm tuổi. Nó thực sự không hề thay đổi trong 2.000 năm qua. Đó là lý do tại sao tôi có thể ngồi và dạy các bạn một văn bản đã 2.000 năm tuổi. Ngôn ngữ thì cũng giống vậy. Các bạn sẵn sàng chưa? Tiếng Anh 500 năm trước. Chaucer. Vì vậy hãy lấy 2.000 năm tuổi của Nagarjuna lâu hơn gấp 4 lần. Nhưng các bạn có thể đọc nó một cách dễ dàng. Đó là một truyền thống rất nghiêm ngặt. Nó được giữ gìn rất chặt chẽ. Vì vậy tôi khuyến khích các bạn đừng dành hàng giờ của cuộc đời quý giá, không thể thay thế của các bạn mà không cần kiểm tra liệu một truyền thống có đáng tin không. Nếu không, các bạn có thể gặp phải du khách hệ mặt trời hay gì đó. Được rồi. Chúng ta đã đạt đến một điểm thú vị. Ngài nói, nhìn này, chúng ta đã thảo luận về team. Và chúng ta đã thảo luận về của team. Nhưng làm thế nào các bạn sử dụng nó trong đời sống thực của các bạn? Thôi nào, chúng ta hãy thực tế nào. Và ngài Nagarjuna đủ nhạy cảm với học trò, nên ngài không chỉ liên tục đổ triết lý vào đầu của các bạn. Ngài sẽ nói, bây giờ ngài tạm dừng và ngài nói, chúng ta sẽ sử dụng điều đó như thế nào? Điều đó được cho là cải thiện cuộc sống của các bạn như thế nào? Để các bạn hiểu về tôi và của tôi. Điều đó sẽ cải thiện cuộc sống của bạn như thế nào? Và sau đó chúng ta có phần tiếp theo ở đây. Nó bắt đầu ở đây. Tôi sẽ đọc nguyên văn hai đoạn này. Bởi vì hai đoạn văn có lời giải thích. Bởi vì tôi nghĩ chúng rất hay. Ý tưởng của các bạn là ai? Và ý tưởng của bạn về những gì thuộc về các bạn sẽ tan chảy khi các bạn thực sự hiểu những sự mâu thuẫn về cách các bạn nghĩ về bản thân. Vậy Nyanmapa làm được gì? Tiếng Sanskrit là gì Tim? Nyanbo. Yogi. Vì vậy thực sự trong những ngày xưa, yogi có nghĩa là một người đã hiểu thực tại. Và trong tiếng Tây Tạng, từ này là người áp dụng thiền định của họ một cách hoàn hảo. Đó là bản dịch của yogi tiếng Sanskrit. Vậy một thiền giả vĩ đại xem xét tôi và của tôi như thế nào?
Họ đã loại bỏ một sự hiểu nhầm về ai là tôi và những gì là của tôi. Tôi nghĩ nó sẽ dễ dàng hơn nếu các bạn bắt đầu với của tôi, những thứ là của tôi, và tôi không biết nữa. Khi các bạn nhặt cái chai màu xanh mà chúng tôi đã nói trước đây, chúng ta cảm nhận theo bản năng với bản năng sâu sắc nhất của chúng ta rằng nó đang đến từ chính nó. Đó là cái chai hiện diện bản thân nó với tôi và nó xuất hiện với tôi. Và không quan trọng rằng các bạn nói về nó bao nhiêu lần. Nó gần như không thể ngăn cản thói quen của con người và tất cả chúng hữu tình để tin tưởng rằng mọi thứ đang đến từ họ. Giống như nếu tôi cầm cái chai màu xanh này lên, các bạn sẽ không nói, ồ, đáng lẽ tôi nên làm một cái chai màu đỏ. Các bạn không cho rằng cái chai đang đến từ các bạn. Các bạn nghĩ, ồ, cái chai này đã đến trên một chiếc xe tải. Nó đã được làm trong một nhà máy. Họ đã lấy nước, họ đổ nó vào. Nhưng nếu các bạn thực sự hiểu Nagarjuna, cái chai đã đến từ các bạn, và cái chai đang đến từ các bạn, và màu xanh đang đến từ các bạn. Tất cả đều là và nhân tiện. Nếu thiền định của các bạn thực sự tốt, các bạn có thể nhận ra chính mình làm cho nó là màu xanh. Nếu thiền định của các bạn thực sự tốt, các bạn có thể quan sát chính mình, tâm trí của các bạn vẽ nó là màu xanh. Sau đó, các bạn giống như, ồ trời ơi, sau đó tất cả những vấn đề trong cuộc sống của tôi đang đến từ tôi. Và rồi, các bạn trở thành một người dễ chịu hơn nhiều bởi vì các bạn không đổ lỗi cho bất kỳ ai khác về những vấn đề của các bạn. Nó không có nghĩa là vấn đề của các bạn sẽ biến mất, nhưng nó có nghĩa là toàn bộ con người của một người hay đổ lỗi cho thế giới về mọi thứ. Ngay cả những người lái xe dở, những thứ như vậy biến mất. Các bạn không đổ lỗi cho những người khác về mọi thứ bởi vì các bạn biết nó đang đến từ các bạn. Và hãy chỉ tưởng tượng nếu các bạn đã lấy lại được phần đó trong tâm trí của các bạn, nếu các bạn đã lấy lại được phần lớn tâm trí của các bạn, phần tâm trí của các bạn mà đang đổ lỗi cho những người khác và mọi thứ trong cuộc sống. Nếu các bạn đã lấy lại được thời gian đó, các bạn sẽ thay đổi như thế nào? Và thái độ của các bạn đối với mọi người sẽ thay đổi như thế nào? Bao lâu các bạn có thể tức giận một lần nếu các bạn đã biết tất cả những thứ vớ vẩn trên thế giới là chính xác, được tạo ra chính xác bởi tâm trí của chính các bạn? Sau đó, các bạn sẽ chỉ sửa chữa tâm trí của mình. Các bạn sẽ tập trung vào điều đó và các bạn sẽ là người cực kỳ hạnh phúc hơn rồi. Các bạn sẽ là một người dễ chịu hơn nhiều. Vì vậy, dù sao đi nữa, vì vậy, Ngài đang nói về một yogi, người đã vượt qua cảm giác rằng mọi thứ đang không đến từ họ và họ hiểu rằng mọi thứ đang đến từ họ. Ví dụ tim đang đến từ tim và tim đã không phải là một cái tên được đặt bởi mẹ của anh ấy cho cơ thể và tâm trí của anh ấy. Cơ thể của anh ấy, cái cách cơ thể của anh ấy hoạt động, cái cách tâm trí của anh ấy hoạt động đang đến từ những hạt giống trong tâm thức của chính anh ấy. Và anh ấy có thể điều chỉnh cơ thể và tâm trí của anh ấy một cách vô hạn. Nếu điều đó là thật, vậy nên chúng ta hãy giả sử các bạn đã vượt qua thói quen bản năng tự nhiên mà mọi thứ đang đến theo hướng này. Và đột nhiên các bạn hiểu rằng chúng đang chảy ra khỏi tâm trí của các bạn. Các bạn đang tạo ra những bức ảnh và rồi các bạn đặt cho chúng những cái tên nhân tiện. Nó không có nghĩa là chúng không thật. Tôi đã từng dạy điều này ở New York. Cô ấy đã ở đó. Tôi muốn nói với một học viên. Họ sẽ nói, ồ, không có gì là thật cả. Tôi sẽ nói, hãy đi ra ngoài và đứng trước một cái xe taxi trên đại lộ số 5. Hãy nói cho tôi biết điều gì sẽ xảy ra. Các bạn sẽ bị gãy chân và các bạn sẽ nhận được một hóa đơn bệnh viện không thật và các bạn sẽ nằm trên một chiếc giường bệnh không thật. Họ sẽ bó bột không thật trên cái chân không thật của các bạn. Nó là thật, nhưng nó đang đến từ các bạn. Điều đó thật tuyệt bởi vì nó là thật. Nhưng nó được điều chỉnh bởi sự nỗ lực cá nhân, được rồi. Vì vậy, họ đã vượt qua được thói quen của việc hiểu nhầm của chính bản thân họ. Họ đến từ đâu và thế giới đến từ đâu? Bạn đã có bức ảnh này ở đây chưa? Tôi không biết nữa. Đó là một cô gái với một quyển sách, tôi nghĩ vậy. Một cô gái trẻ với một quyển sách, vâng. Tôi đã thấy bức ảnh này, tôi đã nói, tôi phải sử dụng bức ảnh này. Cô ấy kiểu như đang thiền định và những gì các bạn phải thiền về. Khi các bạn cố gắng thiền định về tính không, là cố gắng hiểu tính không đó. Không phải những thứ không liên quan, nhưng cái tính không của các bạn.
Và cái tính không của tôi, những thứ là tài sản cá nhân của các bạn, những thứ mà các bạn sở hữu. Vậy nên tôi đã nghĩ đó là một bức ảnh hoàn hảo, bởi vì các bạn có thể tưởng tượng cô ấy đang thiền định xem cô ấy là ai, cô ấy đã đến từ đâu, và cô ấy đang thiền định về tài sản của cô ấy đã đến từ đâu. Và quyển sách, tôi tưởng tượng quyển sách đó là của ngài Nagarjuna. Ai đang nói với cô ấy quyển sách đến từ đâu? Dẫu sao thì... Nhưng sau đó ngài nói, hãy xem xét người hiểu tôi và của tôi. Bây giờ, đừng tập trung vào cách họ hiểu về bản thân họ và đừng tập trung vào cách họ hiểu về những thứ mà họ sở hữu. Hãy tập trung vào người hiểu, được chứ? Để xem liệu chúng ta có thể hiểu được một người mà hiểu chính họ và những gì họ sở hữu. Nếu các bạn tin rằng người đó đến chính họ, nếu các bạn tin rằng người đó đang đến từ họ, thì các bạn đang quan sát một người hiểu họ là ai và những thứ của họ đang đến từ đâu. Nhưng bây giờ, các bạn đang quan sát người đó. Và nếu các bạn nghĩ Go beyond do's Yabdu, nếu các bạn nghĩ rằng họ đang đến từ chính họ, nếu các bạn nhìn vào họ và nghĩ rằng vị yogi đó đang đến từ chính họ, nếu các bạn nhìn vào một người mà hiểu tôi và của tôi và các bạn có được cảm giác rằng họ chắc chắn đang đến từ chính họ. Nếu như các bạn nhìn theo cách đó, Ngài nói, nếu các bạn nhìn thấy nó theo cách đó, Monte, Mông giống như mông làm, đúng không GB? Sau đó chúng tôi có thể nói rằng các bạn không nhìn thấy bất cứ thứ gì. Nó rất dễ thương. Nếu các bạn suy nghĩ các bạn có thể dán mắt vào một người mà hiểu tất cả những thứ này, các bạn không nhìn thấy gì cả. Rồi ngài Nagasuna thực sự làm cho các bạn cảm thấy tồi tệ hơn. Này, các bạn đã từng gặp một người mà hiểu về tôi và của tôi chưa? Ồ rồi ạ. Rồi á, các bạn đã nhìn vào họ chưa? Rồi ạ. Rồi hả? Chà, các bạn đã không nhìn. Ngài thì giống như vậy. Ngài trở nên rất thất vọng. Và điều này dẫn đến, nhân tiện chúng ta sẽ cố gắng để đến đó. Chúng ta sẽ đi trực tiếp đến kinh năng đoạn kim cương, tính không của kinh năng đoạn kim cương. Và tôi thích kể với những học viên ở châu Á. Ai rất tận tâm với kinh năng đoạn kim cương như tôi? Ai đã viết nó? Các bạn đã viết nó. Và khi các bạn đọc kinh thánh hoặc các bạn đọc cuốn theo chiều gió, theo những ý tưởng này, các bạn đã tạo ra chúng. Các bạn đã tạo ra chúng. Các bạn đã tạo ra cuốn theo chiều gió. Các bạn là giám đốc. Mỗi giây phút các bạn lật một trang trong phúc âm. Tâm trí của các bạn đang đặt xuống những từ này từng từ một và nó diễn ra rất nhanh đến nỗi các bạn không nhận biết được nó và các bạn không nhìn thấy nó. Nhưng các bạn thực sự, các bạn là tác giả của sự bảo vệ của chính các bạn. Các bạn chính là người đang viết quyển sách tôn giáo mà cuối cùng kêu gọi các bạn và kéo các bạn ra khỏi vấn đề này. Và đó là một ý kiến hay. Chúa đến từ các bạn, Chúa Giêsu đến từ các bạn, Đức Phật đến từ các bạn. Làm cách nào tôi có thể tạo nên một chúng sinh, người biết quá nhiều thứ hơn tôi mà họ có thể kéo tôi ra khỏi vấn đề? Đó là điều tuyệt vời ở đây bởi vì nghiệp đang mạnh thêm. Nghiệp có xu hướng tự nhân lên. Một sự hiểu biết nhỏ có thể trở thành một, nếu nó được xử lý tốt, một sự hiểu biết nhỏ có thể trở thành một sự hiểu biết lớn về cả vũ trụ. Và những đấng thiêng liêng này, những thiên thần, Chúa Giêsu, Mohammed, Đức Phật, tất cả các ngài đều đang đến từ các bạn. Nếu các bạn sống trong một thế giới nơi mà tất cả những đấng này đã đi bộ, các bạn chính là người đã đưa các ngài về đây và điều đó thật tuyệt. Và nếu các bạn nghĩ không như vậy thì các bạn không hiểu họ đang nói về điều gì. Điều đó cũng tuyệt vời, đúng chứ? Vì vậy dù sao thì đó là điểm cốt yếu mà ngài Nagarjuna đưa ra. Ở đây là cậu bé, tôi đặt những người nhìn thấy không nhìn thấy. Đó là chủ đề. Chủ đề này trong đạo Phật được gọi là những người nhìn thấy không nhìn thấy. Những người tin rằng con người, người mà đã đến thế giới này để dạy những điều sâu sắc nhất như Chúa Giêsu, như Đức Phật, như Mohammed. Nếu họ tin rằng những người đó đã đến thế giới này và đã không đến từ chúng ta thì họ không bao giờ gặp được những người đó. Nó rất là thú vị. Nếu các bạn nghĩ đó là nơi những người này đã đến từ thì các bạn không hiểu điều họ đang cố gắng để nói với các bạn rằng các bạn có thể trở nên hoàn hảo, rằng các bạn có thể làm cho bản thân mình hoàn hảo. Được rồi. Khổ thơ tiếp theo.
Ngài bắt đầu trở nên hứng thú với những ứng dụng thực tế. Từ quan trọng ở đây là Nibalempa. Nó là từ nào trong tiếng Sanskrit vậy? Christina? Nó có nghĩa là tiếp nhận một thứ gì đó. Nó nên bắt đầu bằng upa. Không, tôi không nghĩ vậy. Tôi nghĩ đó là Upadanam. Đúng, Upadanam. Nibalempa có nghĩa là tiếp nhận một thứ gì đó. Và nó sẽ rất quan trọng với khổ thơ này. Tham chiếu kinh điển nhất của từ này là điều gì xảy ra với cơ thể và tâm trí của các bạn khi các bạn được sinh ra. Các bạn tiếp nhận nó, các bạn nhận lấy một cơ thể và các bạn nhận lấy một tâm trí khi các bạn được sinh ra. Vì vậy, ở đây Ngài nói các bạn có thể dừng sự chấp trước của các bạn, hoặc các bạn có thể dừng sự chấp trước của các bạn. Nếu các bạn hiểu rằng tôi và của tôi đang đến từ các bạn và không đến từ bên ngoài, thì các bạn có thể dừng sự bám chấp vào mọi thứ. Và nó khá là rõ ràng theo nghĩa về tiền. Tôi không biết nữa, cuộc sống của tôi, mối quan hệ của tôi với tiền đã thay đổi. Tôi đã không có chút tiền nào khi tôi còn là một đứa trẻ. Chúng tôi thậm chí đã nhận được thức ăn từ ngân hàng thực phẩm. Và rồi, tôi đã được nuôi lớn trong một nền văn hóa nói rằng đừng tập trung vào tiền. Tôi đã được nuôi lớn trong nền văn hóa hippie do Chúa ban phước mà nói rằng các bạn không được định vị bởi bao nhiêu tiền các bạn kiếm được. Vậy nên tôi đã né tránh tiền trong một thời gian dài. Sau đó dự án của John Brandy gặp khó khăn. Chúng tôi đã phải vay mượn tiền suốt để lưu giữ những cuốn sách cổ. Và tôi nghĩ có lẽ tôi nên sử dụng triết lý này để kiếm chút tiền. Và tôi đã làm vậy. Và công ty kim cương mà chúng tôi đã xây dựng hiện là công ty kim cương lớn nhất thế giới và đã được Warren Buffett mua lại vào năm 2009. Và tôi nghĩ nó thật hữu ích khi có tiền, bởi vì các bạn có thể sử dụng nó và chúng tôi hỗ trợ hàng trăm người nghèo, hàng trăm người tị nạn. Chúng tôi có 532 trẻ em trong ngôi trường mà chúng tôi đã xây dựng. Chúng tôi cho chúng ăn, chúng tôi mặc quần áo cho chúng. Và dự án của anh ấy tiêu tốn hàng triệu đô la mỗi vài năm. Mặc dù anh ấy không nhận lương một cách thích đáng. Nhưng tại sao tôi đang nói về điều đó? Ý tưởng về việc chấp trước vào tiền bạc, Nibalenpa, ý tưởng về việc chấp trước đó không phải là nghĩa của nó. Vì vậy, nó không có nghĩa là nếu các bạn giàu có hoặc nếu các bạn biết cách kiếm được tiền và sử dụng tiền thì các bạn là một người xấu. Nó không có nghĩa như vậy. Và Đức Phật không bao giờ có ý đó. Vì vậy ở đây là từ về việc chấp trước mà mọi người hiểu nhầm. Nó nói đừng chấp trước nhưng nó không có nghĩa là tiền. Thực tế, nó có nghĩa ngược lại. Nếu các bạn đang chấp trước vào tiền, nếu các bạn đã không hiểu tiền đang đến từ đâu, nếu các bạn muốn có nhiều tiền một cách nhanh chóng hơn, các bạn sẽ phải làm tổn thương một ai đó hoặc cướp của một ai đó để có được nó. Các bạn hiểu ý tôi chứ? Nếu các bạn đã nghĩ rằng tiền đang không đến từ các bạn và các bạn đã nghĩ rằng tiền đang đến từ hướng này, thì tự động các bạn sẽ có thể bị tổn thương để làm tổn thương những người khác để có được tiền. Bởi vì đó là cách duy nhất các bạn có thể nhanh chóng có được rất nhiều tiền nếu các bạn đã phải ủng hộ cho dự án của John. Nhưng nếu các bạn đã hiểu rằng tiền đang tuôn chảy từ các bạn, như cái chai màu xanh khác này, nếu các bạn đã hiểu nó đang tuôn chảy từ các bạn, thì các bạn có thể dễ dàng gieo trồng tiền và nó sẽ là một bài kiểm tra thú vị khi tạo nên công ty kim cương lớn nhất thế giới. Để xem liệu ý tưởng của các bạn có đúng không? Hãy xem nó như một phòng thí nghiệm, các bạn hiểu chứ? Vậy tại sao chúng ta đang nói về điều đó? Trong khổ thơ này, Ngài Nagarjuna đang nói về ý tưởng của việc chấp trước. Nirbalenpa, Upadanam, tên này có chính xác không? Bạn đã tra cứu chưa? Đúng, Upadanam. Vì vậy, việc chấp trước vào mọi thứ. Và Ngài nói, các bạn biết đấy, nếu các bạn thực sự hiểu rằng mọi thứ đang tuôn chảy từ các bạn, nó sẽ bảo vệ các bạn mãi mãi khỏi việc chấp trước. Vậy thì các bạn không tức giận, các bạn không ích kỷ. Các bạn không làm tổn thương mọi người để có được những thứ các bạn muốn. Các bạn chỉ cần tạo ra chúng và chúng đến. Và các bạn kiếm được nhiều tiền hơn và các bạn cho đi. Và các bạn kiếm được nhiều hơn nữa. Và điều đó thật vui, nó kiểu như một niềm vui. Thật vui khi được chứng minh từng ngày rằng những ý tưởng này là đúng. Với một thứ bình thường như tiền. Vì vậy, tôi đã muốn nói về Ngài nói những người hiểu được bản chất thực sự của tôi và của tôi.
Họ vượt qua được việc chấp trước vào mọi thứ, theo nghĩa của việc suy nghĩ hoặc việc cảm nhận rằng tiền đến từ chính nó. Chà, cái chai màu xanh đó đang đến từ chính nó. Vì vậy họ vượt qua được sự chấp trước. Và rồi ngài Johnny Lama, ngài thật dễ thương. Ngài nói, này, các bạn biết đấy, có 4 sự chấp trước, tứ chấp thủ truyền thống. Các bạn muốn biết chúng là gì không? Và chúng ta thì kiểu như vâng, chắc chắn rồi thưa ngài Johnny Lama. Xin hãy cho chúng con biết 4 loại chấp trước là gì. Và tôi đã nghĩ nó sẽ dễ thương nếu tôi trao chúng cho các bạn. Và thật tuyệt vời khi có một cơ sở dữ liệu 16 triệu trang. Mà tháng này là kỷ niệm 35 năm của chúng tôi của việc nhập liệu. Các bạn có thể chỉ cần hỏi máy tính. 4 loại chấp trước là gì? Và nó sẽ nói cho các bạn chính xác là trong vòng 9 giây hay khoảng đó. Tôi đã từng lật qua những quyển sách từng trang một. Điều đó sẽ mất khoảng 1 tuần để tìm được câu trả lời này. Bây giờ chúng ta có thể làm điều đó trong khoảng chưa đầy 10 giây. Vì vậy chúng ta có thể tìm kiếm 16 triệu trang trong vòng chưa đầy 10 giây. Miễn là chúng ta sử dụng mã nhập liệu đã được tạo ra bởi ông nội, nếu không thì nó sẽ mất một lúc. Dù sao thì chúng ta bắt đầu nào. Tôi đã nghĩ các bạn muốn biết 4 loại đó. Loại đầu tiên, sự chấp trước thông thường mà là sự theo đuổi những đối tượng đáng khao khát. Điều đó được gọi là sự chấp trước thông thường. Sự chấp trước đơn giản đó là theo đuổi các đối tượng đáng khao khát. Điều này có sai không? Không sai nếu các bạn làm điều đó đúng cách. Tiền thì hữu ích. Anh ấy đã chi 15 triệu đô la. Anh ấy đắt tiền và chúng ta sẽ không có 16 triệu trang này. Vì vậy tiền có thể được sử dụng. Dù sao thì nhưng điều này có nghĩa là loại dính mắc sai lầm vào những đối tượng vui thú. Loại đầu tiên của việc chấp trước, sự chấp trước. Chúng ta có nên phiên dịch nó theo cách đó không Tim? Sự chấp trước. Nhân tiện Tim, giải thích này đến từ cuốn sách của bạn. Tôi vừa nghĩ rằng bạn muốn biết. Vì vậy Tim, tôi đã chọn 10 dịch giả. Tôi đã nói nếu có bất kỳ ai thể hiện rằng họ thực sự nghiêm túc, tôi sẽ chọn một người mới. Nó đã mất 5 năm và sau đó anh ấy đã chứng minh rằng anh ấy nghiêm túc. Vì vậy khoảng một vài tháng trước, anh ấy đã quyết định anh ấy sẽ dịch một thứ gì đó, mà là một cam kết lớn đối với tôi. Đó là sự cam kết 10-15 năm. Quyển sách của anh ấy được gọi là Sự hoàn hảo của trí tuệ, mà thực sự là trường phái trung đạo. Và đây là từ quyển sách của bạn. Tôi vừa nghĩ rằng bạn muốn biết. Loại thứ hai. Loại chấp trước thứ hai là chấp trước vào những ý tưởng vô ích, làm tổn thương mọi người, ý tưởng mà làm tổn thương mọi người. Và tôi sẽ nói rằng một trong những điều lớn nhất trên thế giới này là sự cạnh tranh giữa các công ty, giữa mọi người, giữa các quốc gia, trong nội bộ công ty, giữa các nhân viên. Và đó là một ý tưởng bệnh hoạn này. Đó là một ý tưởng rất bệnh hoạn, rằng tôi có thể cải thiện cuộc sống của tôi nếu tôi làm cho cuộc sống của các bạn tồi tệ hơn, hoặc rằng chúng ta nên cạnh tranh để giành được các nguồn lực. Và nhân tiện đó là cách để không có được các nguồn lực. Cách thông minh nhất để không có được các nguồn lực các bạn cần sẽ là cạnh tranh với một ai đó khác để có được nhiều hơn từ họ. Rồi thì điều đó sẽ đảm bảo rằng sau này các bạn sẽ thiếu các nguồn lực nếu những ý tưởng này là đúng. Thì điều ngược lại, chia sẻ các nguồn lực sẽ là cách để tăng trưởng thị trường của các nguồn lực. Những quốc gia chia sẻ dầu mỏ và khí đốt tự nhiên sẽ có thêm nhiều dầu mỏ và khí đốt tự nhiên hơn, được phát hiện ở đất nước của họ. Và có một câu chuyện hay về cách chúng ta phát hiện ra khí đốt tự nhiên trong dầu đá phiến. Fracking hả? Đó là một câu chuyện dài. Thang nhiên là hằng. Vì vậy, sự dính mắc vào những quan điểm bệnh hoạn này, tôi sẽ gọi chúng là những quan điểm bệnh hoạn. Tôi có thể có được nhiều tiền hơn. Trò chơi Girosum, tôi nhận được nhiều bánh pizza hơn. Chỉ có 8 miếng bánh pizza. Và nếu tôi không lấy một miếng từ các bạn, sẽ không còn miếng nào cho tôi nữa. Thay vì ý tưởng mua một chiếc bánh pizza thứ hai, là cái mà đạo Phật sẽ nói. Nếu các bạn mua vô số chiếc bánh pizza, có lẽ sẽ có đủ những miếng bánh cho mọi người. Quan điểm ngu ngốc thứ ba là tin vào một bản ngã hoặc một cái tôi, và bây giờ các bạn biết tôi có nghĩa là một thứ mà đang không đến từ các bạn. Chiếc điện thoại có một cái tôi không? Phụ thuộc vào cách các bạn nhìn nhận nó. Nếu các bạn nghĩ rằng chiếc điện thoại đã không đến từ việc chia sẻ những chiếc điện thoại, thì các bạn đang chấp trước vào một cái tôi của chiếc điện thoại.
Nếu các bạn nghĩ rằng các bạn luôn có được một chiếc điện thoại bằng cách chia sẻ những chiếc điện thoại, tôi đã không phải trả tiền cho chiếc điện thoại này, nó cứ liên tục đến. Tôi đã không phải trả tiền cho chiếc máy vi tính, chúng cứ đến thôi. Vì vậy, nếu các bạn hào phóng và các bạn giúp đỡ những người khác, với sự hiểu biết đúng đắn về tôi và của tôi, thì chúng có xu hướng chảy ngược trở lại. Ồ, chắc chắn chúng sẽ chảy ngược trở lại. Được rồi, loại thứ tư. Đây là một loại chấp trước đặc biệt mà Đức Phật đã bị xúc phạm đặc biệt bởi cái mà là những thực hành tôn giáo mà sẽ làm tổn thương mọi người. Vì vậy, vào thời của Ngài chẳng hạn, hiến tế những con bò, những bò đực là phổ biến. Gandhiji nói về điều đó. Một trong những khoảnh khắc nặng nề nhất trong cuộc đời ông là khi ông quan sát một con vật bị hiến tế ở Varanasi và nó đã thay đổi cuộc đời ông. Vì vậy, ý tưởng về tôn giáo này là những thực hành tôn giáo mà tập trung vào việc làm tổn thương những người khác hoặc làm tổn thương những sinh vật khác sẽ là sùng đạo, là loại chấp trước thứ tư. Vì vậy, đó là 4 loại chấp trước tứ chấp thủ. Chúng ta đã bao hàm Ngài Chone Lama. Tôi đã có một thứ gì đó ở đây cho các bạn. Một bức ảnh. Tôi không nhớ bức ảnh này, vậy nên tôi không biết nữa. Tôi đã nghĩ đây là một bức ảnh tuyệt vời về sự chấp trước. Và họ đang chấp trước. Và nhân tiện, vâng, được rồi. Chúng ta hãy đi đến khổ thơ tiếp theo. Tôi sẽ đọc khổ thơ. Christina, bạn có khổ thơ không? Bạn muốn đọc phần tiếng Sanskrit cho vui không? Đọc chậm, đọc thật chậm và phát âm nó một cách chính xác. Lớn lên. Đúng rồi, nếu bạn nói tha thì bạn làm hỏng nhịp đó. Tuyệt lắm. Nếu các bạn muốn đạt được niết bàn hay sự tự do, các bạn phải dừng những cảm xúc tiêu cực và những hành động có hại mà bị thúc đẩy bởi những cảm xúc tiêu cực đó. Đó là dòng đầu tiên, phần nửa đầu của dòng tiếng Sanskrit. Nghiệp ở đâu? Nghiệp đến từ đâu? Những cảm xúc tiêu cực và nghiệp đến từ đâu? Chúng đến từ Ram-talk, ý nghĩ sai lầm. Và nơi điều đó đến từ là Propa. Và Tropa là một từ rất khó. Có nghĩa là những ý tưởng tinh thần. Ý nghĩ sai lầm đến từ những ý tưởng tinh thần và dẫn tới những cảm xúc tiêu cực mà ép buộc các bạn phải làm tổn thương những người khác. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Ý nghĩa sai lầm đến từ... Tôi đã nói gì nhỉ? Những ý tưởng sai lầm dẫn tới những cảm xúc tiêu cực. Nó khiến cho các bạn làm tổn thương những người khác. Và gốc rễ của những điều đó là một loại ý tưởng sai lầm nào đó về mọi thứ đang đến từ đâu. Và tất cả chuỗi phản ứng của vấn đề này bị dừng lại khi các bạn hiểu về tính không. Đó là dòng cuối cùng. Và nó có gợi nhớ cho các bạn về bất kỳ thứ gì trong các khóa học ACI không? Chúng ta có một trích dẫn trong một bản luận giải về một quyển sách của Đức Di Lặc được gọi là Uttara Tantra mà không phải là một Tantra. Nó chỉ là một quyển sách thông thường được gọi là Higher Line, dòng truyền thừa cao hơn. Ở Higher Line, một dòng truyền thừa cao hơn, đã có một sự mô tả thú vị về chuỗi phản ứng mà gây ra những vấn đề trên thế giới. Đã có một sự mô tả thú vị về hiệu ứng domino mà dẫn tới từ việc không hiểu tính không cho tới chiến tranh hoặc những đau khổ thể chất, cái chết trên thế giới. Và tôi yêu thích phần đó
Vậy nên tôi đã đi và có nó bởi vì nó dựa trên điều này. Đức Di Lặc vào khoảng 150 năm sau ngày Nagarjuna. Ngài đang nói 150 năm sau ngày Nagarjuna. Vì vậy, tôi đã nghĩ chúng ta sẽ phát triển thêm vì chúng ta thừa quá nhiều thời gian. Theo sự giải thích đó của Đức Di Lặc, một cách tối thượng của Đức Di Lặc là ai? Là vị Phật tiếp theo, vị Phật tiếp theo trên thế giới này. Được rồi. Rất rất gần, gần không ngờ tới. Được rồi. Và tôi đã đi và có được chúng cho các bạn. Một lần nữa, điều này là từ tác giả của bạn, Tim. Đó là lý do tại sao tôi chọn Ngài cho bạn, bởi vì Ngài rất lôi cuốn. Vì vậy, tôi sẽ chỉ đọc và chúng ta sẽ nghiên cứu cẩn thận nó. Đây là chủ đích tối thượng của Đức Phật tiếp theo. Vấn đề bắt đầu khi các bạn bước vào kiếp sống này. Với những hạt giống trong tâm thức của các bạn từ kiếp trước của các bạn, mà nó tự động thúc đẩy các bạn để nghĩ rằng chai nước đang đến từ chai nước. Vậy nên đó không phải là lỗi của các bạn. Đó đã là Joe. Ai là Joe? Tôi thích gọi kiếp trước của các bạn là Joe. Tôi không biết tên của anh ấy hay cô ấy là gì, nhưng đó là nói đùa thôi. Đó là lời nói đùa từ bên trong. Tôi đã hỏi một người bạn tốt của tôi tại sao anh ấy lại là một người tốt như vậy. Và anh ấy đã nói, Geishila, đó không phải là tôi, đó là Joe. Đó là kiếp trước của tôi. Vì vậy, các bạn đang gặp bất lợi khi các bạn bước vào kiếp sống này. Bởi vì theo đạo Phật, các bạn bước vào kiếp sống này với những hạt giống trong tâm thức của các bạn mà một cách tự động khiến các bạn cảm thấy theo bản năng rằng chai nước đang tiến về phía các bạn, rằng nó đã đến từ một nhà máy và nó đang không đến từ sự hào phóng của các bạn trong việc tặng nước cho những người khác. Đó là nơi nó thực sự đang đến từ, nhưng các bạn phải giáo dục lại tâm trí của mình. Tâm trí của các bạn thừa nhận bởi vì những hạt giống mà các bạn đã mang đến đây từ kiếp sống quá khứ của các bạn rằng chai nước đang đến từ chai nước. Và nếu chúng ta thành công trong kiếp sống này, nếu chúng ta sử dụng kiếp sống này một cách đúng đắn, thì đến cuối kiếp sống này, bản năng của chúng ta sẽ là ngược lại. Chà, tôi yêu thích Pellegrino này. Tôi sẽ phải đảm bảo đưa một ít nước cho ai đó ngày hôm nay. Bởi vì tôi muốn nó tiếp tục vận hành. Và rồi đó thật là một cách dễ chịu để sống. Rằng các bạn biết ơn thế giới vì tất cả những gì mà các bạn có. Và các bạn nhận thức được rằng nó đến từ sự tử tế của các bạn. Và toàn bộ những cảm nhận trong cuộc đời của các bạn mà các bạn muốn nó tiếp diễn, các bạn muốn tiếp tục tử tế với những người khác. Dù sao đi nữa, Ngài nói, thật không may, chúng ta bước vào kiếp sống này với những hạt giống tiêu cực này từ kiếp trước. Và đó là lý do tại sao một cách tự động không cần suy nghĩ, kể từ khi các bạn ra khỏi mẹ của các bạn, ngay cả một đứa trẻ sơ sinh, thậm chí một con kiến cũng tự động nghĩ là mọi thứ đang đến theo hướng này và không rời khỏi từ chính các bạn. Tôi thích gọi nó giống như đứa trẻ tôi đã gặp ở Mongolia, vì tôi đã từng đến Mongolia rất nhiều. Chúng tôi có một dự án ở đó. Tôi đã cố gắng cứu 600.000 quyển sách. Hiện tại có thể nói 300.000 quyển sách. John sẽ thực hiện thỏa thuận này. Một đêm về nhà từ thư viện, tôi đã nhìn thấy một nắp cống được nhấc lên. Và một con thú chạy qua tôi như là con sói. Và tôi đã rất hoảng sợ. Bởi vì không có đủ điện cho những ngọn đèn trên đường. Và tôi chỉ cảm thấy con vật này lao qua tôi. Và tôi đã hỏi người bạn này, người Mongolia đi cùng tôi. Tôi đã nói, cái gì vậy? Con vật đó là gì vậy? Loại động vật này là gì mà có thể nhấc một cái nắp cống lên và chạy xuống đường? Anh ấy nói, Geishila, đó không phải là những con vật. Đó là những đứa trẻ hoang dã. Và tôi kiểu như cái gì? Và anh ấy nói, cha mẹ chúng đã chết. Và tôi đã nói, cha, chúng đang làm gì ở dưới những cái cống? Anh ấy nói, đó là nơi ấm áp duy nhất ở Mongolia. Nếu thầy không có tiền, thầy sống ở dưới cống. Thầy bò xuống cống và cố gắng giữ ấm bên cạnh đến nước ấm. Và tôi kiểu như Và anh ấy đã nói, đừng đến gần chúng Geishila, chúng sẽ cắn thầy. Chúng sẽ cắn thầy và chúng thì rất nguy hiểm. Chúng sẽ truyền cho thầy bệnh dại. Và tôi kiểu như wow, anh không thể nói chuyện với chúng được hả?
Anh ấy nói chúng không biết ngôn ngữ, chúng chưa bao giờ được học ngôn ngữ, chúng đã không có cha mẹ, chúng chưa bao giờ có cha mẹ, chúng là hoang dã, chúng là những con vật. Và có một phụ nữ đã nhận một giải Nobel bằng cách nỗ lực chăm sóc chúng. Chúng tôi từng giúp đỡ cô ấy, nhưng dù sao thì tại sao tôi đang nói về điều đó? Còn lại chính các bạn trong kiếp sống này không có bất kỳ hệ thống suy nghĩ cạnh tranh nào. Các bạn sẽ tin rằng điều này đã đang đến từ chính nó. Và các bạn sẽ đấu tranh để có được chúng khi các bạn đã muốn chúng. Và cuối cùng, nếu tình huống đã trở nên cực kỳ khó khăn, tôi đã ở Hawaii lướt sóng khi việc khí đốt xảy ra, lệnh cấm vận dầu đã xảy ra, và mọi người đã đứng xếp hàng để nhận được khí đốt mỗi ngày và mọi người có súng. Và mọi người đang bắn nhau vì khí đốt. Ngài nói, các bạn nghĩ các bạn rất văn minh. Nhưng nếu tình huống đã trở nên cực kỳ khó khăn và nó đã là một chai nước cuối cùng, và các bạn đã không hiểu rằng nó đến từ các bạn sẽ tổn thương một ai đó khác để có nó, vì nên chúng là hoang dã, chúng được sinh ra hoang dã. Bởi vì kiếp sống trước của chúng ta bước vào kiếp sống này nghĩ rằng nước thì ở đó và rằng nó đang không đến từ cách tôi cư xử với những người khác. Bản chất của chúng ta là hoang dã số 1, số 2. Sau đó các bạn bắt đầu tin rằng mọi thứ tồn tại ở ngoài kia do những hạt giống trong kiếp trước của các bạn. Các bạn bắt đầu tin rằng mọi thứ tồn tại ở ngoài kia và rằng chúng đang đến theo hướng này. Sau đó hạt giống của các bạn gọi nó là gì? Sự lựa chọn của các bạn về những hạt giống trong tâm thức của các bạn làm cho các bạn nhận thức được vài thứ như là đáng khao khát và vài thứ như là không mong muốn, giống như đây là nước tốt. Cá nhân tôi không thích nước lacrose. Vì vậy, đó cũng là những hạt giống của các bạn hoạt động. Bởi vì điều đó xuất hiện. Nước này trông tốt với tôi. Nước đóng hộp đó trông không tốt với tôi. Bởi vì có hai sự nhận thức sai lầm đó. Nghĩ rằng nước đến theo hướng này. Tôi bắt đầu muốn một cái này và không muốn cái kia. Đó là sự phản ứng tự nhiên khi một chai nước trông có vẻ tốt và một chai nước khác trông có vẻ không tốt. Tôi thích có một chai nước mà trông có vẻ tốt với tôi. Vì vậy sau đó các bạn có được thứ này được gọi là thích và không thích. Chúng ta gọi nó là gì? Thích vô minh và không thích vô minh. Và điều đó kích hoạt nghiệp. Tại sao? Các bạn đấu tranh vì những thứ các bạn muốn. Các bạn đấu tranh để thoát khỏi những thứ các bạn không muốn. Và đó là nghiệp. Điều đó tạo ra nghiệp. Bởi vì điều đó, các bạn gieo trồng những hạt giống cho đời sau. Vì vậy nó bắt đầu trở thành một chu kỳ. Vậy nên điều mà Ngài Nagarjuna đang giải thích trong khổ thơ này là cùng một chu kỳ. Nếu các bạn không bao giờ hiểu ra rằng mọi thứ đang đến từ các bạn sẽ lặp lại. Các bạn gọi nó là gì nhỉ? Khởi động lại, lặp lại, các bạn sẽ chỉ tiếp tục như thế này và thế này. Cuộc đời của các bạn sẽ tiếp tục là một vòng xoắn ốc đi xuống. Và nó sẽ kết thúc bằng cái chết không thể tránh khỏi và sự nghèo nàn. Sự nghèo nàn tột cùng nơi mà các bạn thậm chí không sở hữu cơ thể của các bạn. Dù sao thì Ngài đang nói rằng đó là một chu kỳ điển hình. Chúng ta có thể phá vỡ nó không? Các bạn có thể phá vỡ nó không? Điều đó sẽ xuất hiện trong lớp học tiếp theo mà các bạn phải đến nếu các bạn muốn biết cách để phá vỡ nó. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn.